Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đám đông hồn thú rời đi, Tuyết Đế liền giới thiệu Hoắc Vũ Hạo là ba của mình với băng hùng vương. Hoắc Vũ Hạo bất đắc dĩ trở thành ông ngoại, hắn đành phải tặng vạn năm huyền băng tủy làm quà ra mắt thì Tiểu Bạch mới vui vẻ chấp nhận. Ngay sau đó, Tuyết Đế quyết định Tiểu Bạch sẽ trở thành hồn linh tiếp theo, chiếm vị trí hồn hoàn thứ 8 và thứ 9 cho vũ hồn băng bích đế hoàng hạt của Vũ Hạo. Mọi việc đã định, Hoắc Vũ Hạo oai phong lẫm liệt cưỡi trên vai băng hùng vương, bên cạnh là Thái Thản Tuyết Ma Vương, phía sau là hàng trăm Thái Thản Tuyết Ma khí thế ngút trời, hùng hổ tiến thẳng về phía doanh trại đế quốc Nhật Nguyệt. Thấy Hoắc Vũ Hạo kinh ngạc, Tuyết Đế mỉm cười nói: "Đây chỉ là hạch tâm lực lượng của cực Bắc chi địa mà thôi, lực lượng chúng ta có thể vận dụng là thứ mà ngươi không cách nào tưởng tượng được, tựa như ngươi cũng căn bản không có nhìn thấy qua lực lượng hạch tâm của tinh đấu đại xâm lâm vậy." Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo nghi vấn hỏi: "Chẳng lẽ lần trước phát động thú triều, ngũ đại hung thú còn không phải lực lượng hạch tâm sao?" Tuyết Đế lắc đầu, nàng ôn tồn giải thích: "Ngũ đại hung thú quả thực là những kẻ mạnh nhất tinh đấu đại xâm lâm vào lúc này, nhưng nếu nói đến sức mạnh cốt lõi thì chúng vẫn chưa thực sự bộc lộ hết đâu. Kỳ thực, hiểu biết của ngươi về thú thần đế thiên còn quá nông cạn, hắn không chỉ thống trị tinh đấu đại xâm lâm mà bản thân hắn còn là người đại diện cho chúa tể của toàn bộ hồn thú chúng ta. Nếu hắn thực sự quyết tâm trả thù nhân loại bằng mọi giá thì không chỉ riêng tinh đấu bạo động mà ngay cả cực Bắc băng nguyên của chúng ta cũng phải nghe lệnh hắn, cùng nhau tấn công nhân loại. Đến lúc đó, cục diện chính là ngọc đá cùng vỡ, nhân loại các ngươi hiện giờ quả thật rất mạnh, nhưng sự tích lũy hàng chục vạn, thậm chí cả triệu năm của hồn thú cũng không phải thứ các ngươi có thể tùy tiện hủy diệt. Kết cục cuối cùng, cho dù các ngươi có thắng thì đại lục này e rằng cũng bị tàn phá đến chẳng còn gì." Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo và Tuyết Đế đã đến được khu vực mục tiêu, cách đại quân đế quốc Nhật Nguyệt khoảng trăm dặm. Tuyết Đế ra lệnh cho Thái Thản Tuyết Ma Vương dừng lại. Ngay sau đó, nàng hóa thành bạch quang, xung nhập vào cơ thể Hoắc Vũ Hạo và lên tiếng nói: "Vũ Hạo, từ giờ trở đi, bọn chúng giao cho ngươi chỉ huy, dự định làm sao, bản thân ngươi tự quyết đi, ta cũng muốn về trong thân thể ngươi nghỉ ngơi một hồi." Hoắc Vũ Hạo nhìn hai vị quái vật khổng lồ cấp độ hung thú rồi nghiêm túc nói: "Hai vị, rất cảm tạ trợ giúp của các ngươi, chờ một chút chúng ta phải đối phó chính là một chi quân đội nhân loại." Thái Thản Tuyết Ma Vương gật đầu đáp: "Tuyết Đế đã nói để chúng ta nghe ngươi, vậy ngươi liền đến an bài đi." Băng Hùng Vương cũng hưởng ứng nói: "Đúng vậy ông ngoại, ngươi để Tiểu Bạch làm cái gì, Tiểu Bạch liền làm cái đó." Vậy là Hoắc Vũ Hạo bắt đầu trình bày kế hoạch tác chiến chi tiết của mình. Cũng trong lúc này, tại doanh địa đế quốc Nhật Nguyệt, Quất Tử đang xem xét báo cáo trinh sát. Trên gương mặt xinh đẹp của nàng không khỏi toát ra mấy phần nghi hoặc. Sau một hồi, thanh âm Quất Tử lẩm bẩm vang lên nói: "Sao có thể một điểm động tĩnh cũng đều không có?" Cùng lúc đó, Hoắc Vũ Hạo bí mật bay lên trời cùng với Tiểu Bạch, hắn ẩn thân trong mây mù bằng hồn kỹ mô phỏng. Sau khi trinh sát, Hoắc Vũ Hạo xác định đế quốc Nhật Nguyệt tập trung dò xét về phía đế quốc Đấu Linh. Kế hoạch của Hoắc Vũ Hạo là phải làm mù quân đội địch trước khi tổng tấn công. Lúc này, bọn họ đã tiếp cận phạm vi dò xét của hồn đạo khí trinh sát đế quốc Nhật Nguyệt. Khi đạt tới độ cao 4000 m, Hoắc Vũ Hạo quay qua phía Tiểu Bạch rồi nói: "Tới phiên ngươi biểu diễn rồi." Tiểu Bạch đắc ý hô lớn: "Không thành vấn đề, nhìn ta trổ tài đây." Dứt lời, băng hùng vương hiện tại bản thể khổng lồ cao tới 30 m, hồn lực kinh người bùng phát từ cơ thể nó, ngưng tụ thành một vòng xoáy băng tuyết khổng lồ. Ở độ cao 4500 m, vị trí nằm ngoài tầm với của hồn đạo khí trinh sát, vòng xoáy này mở rộng tới đường kính 5000 m. Băng hùng vương phấn khích cầm lên một tiếng, đôi hùng trưởng to lớn giơ cao rồi đột ngột ấn mạnh xuống dưới. Vòng xoáy băng tuyết lập tức rời khỏi tầm kiểm soát, từ từ giáng xuống và lan rộng ra xung quanh. Đây chính là hồn kỹ thiên phú, băng hùng bạo phong tuyết. Rất nhanh, trận bão tuyết kinh hoàng bao trùm lấy toàn bộ doanh trại đế quốc Nhật Nguyệt cùng các thiết bị dò xét. Bên trong xoáy trướng, Quất Tử nghe thấy tiếng gió rít gào, ánh đèn chập chờn muốn tắt. Nàng lao ra thì lập tức bị một luồng gió lạnh thấu xương kèm theo vô số mảnh băng sắc bén tạt vào mặt. Trước tình hình ấy, Quất Tử vội thốt lên: "Nguy rồi!" Dứt lời, nàng lập tức hạ lệnh kích hoạt hồn đạo hộ cháo, rồi phóng người bay lên cao. Từ trên cao nhìn xuống, cô nàng thấy những mảnh băng sắc như dao nhọn đang tàn phá bừa bãi khắp doanh trại, xé rách lều bạt, tiếng kêu thảm thiết vang lên khắp nơi. Quất Tử hét lớn: "Địch tập kích!" Đồng thời bắn tín hiệu khẩn cấp. 500 hồn đạo sư thuộc quân đoàn Hỏa Phượng Hoàng nhanh chóng bay lên, liên kết hồn đạo khí phòng ngự, tạo thành một tầng màn sáng khổng lồ để chống chọi với bão tuyết. Nàng nhanh chóng nhận định đây không phải thiên tai mà là nhân họa, cho nên lập tức hạ lệnh cho tất cả binh sĩ thường lui vào gầm giường, dùng chăn đệm che chắn cơ thể. Thế nhưng rất nhanh, Quất Tử nhận ra trận bão tuyết này là một dương mưu, mục đích là nhằm phá hủy hệ thống trinh sát trên không và trì hoãn tiến độ khai thác mỏ. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo đứng trên vai Tiểu Bạch, tranh thủ lúc bão tuyết đang hoành hành để tìm kiếm và tiêu diệt toàn bộ số hồn đạo khí trinh sát lảng vảng ở rìa cơn bão. Cuối cùng, bão tuyết cũng dần suy yếu, nhưng doanh trại bên dưới đã tan hoang. Đúng lúc này, một tiếng gầm kinh thiên động địa vang lên cách đó không xa. Quất Tử nhìn thấy rõ ràng một bóng hình khổng lồ đang lao vào các công trình ngoại vi với tốc độ kinh hoàng và bắt đầu đập phá. Nhận ra bóng lưng người quen trên vai con gấu lớn, Quất Tử khẽ gằn giọng: "Hoắc Vũ Hạo!" Cùng với sự tức giận, nàng lập tức hạ lệnh: "Tiểu đội 1, giải quyết hắn." Rất nhanh, 10 tên hồn đạo sư Hỏa Phượng Hoàng lập tức tiếp cận, bắn hàng loạt tia hồn đạo xạ tuyến về phía kẻ phá hoại. Đến đây thì cũng hết tập 131 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.